Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Một người trong số đó còn đang mang thai một đứa bé. Và tận thế chỉ còn 5 giờ nữa là đến. Kiếp trước, chúng tôi đã cùng nhau vượt qua những khó khăn trong tận thế. Nhưng cuối cùng vẫn phải mất mạng dưới tay của zombie. Kiếp này, chúng tôi nhất định phải sống đến 100 tuổi. Khi tôi hoàn hồn, Tuyết Minh Minh, Trung Gia và Từ Mộng Hàm cũng từ từ ngồi dậy. Chúng tôi quyết định tránh hiểm họa tại chỗ. Chúng tôi sẽ tích trữ vật tư, cố gắng duy trì lâu nhất có thể. Tôi đồng ý. Nhưng cái cửa mỏng như hộp giấy này không thể ngăn cản zombie đâu. Hơn nữa chúng ta cũng không có nhiều tiền. Vậy làm sao để mua vật tư dù có tiền đi nữa? Nhưng phòng ký túc xá này quá nhỏ. Vậy để đồ ở đâu? Hay là chúng ta thuê một căn nhà? Bây giờ chỉ còn 5 giờ nữa thôi. Thuê nhà và mua vật tư thì chắc chắn không kịp. Tôi nhìn quanh ký túc xá, sau đó vỗ lên bức tường. Bên cạnh là phòng hoạt động. Chúng ta có thể để vật tư ở đó trước. Bức tường này không phải tường chịu lực, sau này có thể đục lỗ qua đó. Về vấn đề an toàn, chúng ta có thể đi mua gỗ và công cụ về. Tự gia cố cửa sổ và cửa ra vào. Chúng tôi đều là người đã sống sót trong tận thế. Biết rằng đây là cách nhanh nhất và dễ dàng thực hiện nhất hiện tại. Nhưng quá trình này chắc chắn sẽ thu hút sự chú ý. Thế nhưng thời gian có hạn, chỉ có thể đón địch như đón mưa, đắp đất khi gặp nước. Khi chúng tôi đang thảo luận, chỉ có Từ Mộng Hàm lại im lặng không nói gì. Vì cô ấy đang mang thai. Kiếp trước, bạn trai của cô ấy sắp đi du học nước ngoài. Khi chia tay, cả hai không kìm được cảm xúc. Kết quả là cô ấy bất ngờ mang thai. Đứa trẻ này đến bất ngờ như tận thế vậy. Xin lỗi, tôi không thể tiếp tục làm liên lụy đến các bạn. Cảm ơn các bạn đã chăm sóc tôi kiếp trước. Từ Mộng Hàm kiên quyết nói. Rồi cô ấy chuyển hết tiền của mình cho chúng tôi. Những đồng tiền đó các bạn cầm đi mua vật tư đi. Hãy sống thật tốt. Tôi kéo cô ấy lại, nói rằng sống cùng nhau. Chúng ta đã hứa sẽ làm gì của đứa bé mà. Đúng rồi. Kiếp trước chúng ta đã vất vả, nhưng vẫn kiên trì. Kiếp này chúng ta đã biết trước. Chắc chắn sẽ tốt hơn. Mộng Hàm, đừng sợ. Tuyết Minh Minh và Trung Gia cũng khuyên nhủ. Tâm trạng của Từ Mộng Hàm không ổn định. Chúng tôi hiểu lo lắng và sợ hãi của cô ấy. Nhưng hiện tại, chúng ta không thể lãng phí thời gian lo lắng về tương lai. Bước đầu tiên chúng ta phải làm là gom tiền. Tiền tiết kiệm, tiền bố mẹ cho đều phải mang ra. Thẻ tín dụng và các nền tảng vay tiền cũng phải mượn. Dù sao cũng không cần trả lại. Chỉ trong nửa giờ, chúng tôi đã gom được 83,0 tệ. Chúng tôi lập tức phân công hành động. Tuyết Minh Minh đi ra chợ vật liệu mua nguyên liệu và công cụ. Cùng với một số vũ khí tiện dụng, tôi và Trung Gia thì phụ trách vật tư sinh hoạt. Tôi liên lạc với người giao nước và yêu cầu 50 thùng nước tinh khiết. Người giao nước tưởng tôi đang đùa với anh ấy. Tôi lập tức chuyển một nửa số tiền cho anh ta. Anh ta lập tức cười tươi, sắp xếp giao hàng ngay. Trong khi đó, Trung Gia cũng đặt hàng trên mạng, mua các loại thực phẩm có thể lưu trữ lâu dài. Nhưng thứ này sẽ được người giao hàng mang đến. Điều này giúp chúng tôi giảm bớt gánh nặng. Mộng Hàm, em ở lại ký túc xá nhận vật tư. Đừng rời đi. Sạc đầy máy tính và sạc dự phòng của chúng ta. Chúng tôi dựa vào em để đảm bảo an toàn. Chúng tôi dùng cách này để giữ Mộng Hàm lại. Cuối cùng, Từ Mộng Hàm cũng gật đầu. Các bạn yên tâm đi. Tôi sẽ làm tốt mà. Ngoài trường có một siêu thị lớn. Tôi và Trung Gia kéo vali đi đến đó. Bây giờ đang là mùa thi. Sinh viên hoặc là đang thi, hoặc là đang ôn tập trong thư viện. Ký túc xá và khuôn viên trường không có nhiều người. Trên đường, chúng tôi gọi điện cho bố mẹ. Báo họ rằng sẽ có tình huống khẩn cấp xảy ra. Hãy nhanh chóng về nhà tích trữ lương thực. Nhưng bố mẹ không tin lời chúng tôi. Hiện tại xã hội yên bình, nhân dân hòa hợp. Làm sao có thể có tình huống khẩn cấp được? Chúng tôi không giải thích được. Chỉ có thể nhắc nhở họ nhiều lần. Vào khoảng 3 giờ chiều, nếu phát hiện nguy hiểm, thì tuyệt đối đừng chạy lung tung. Hãy tìm nơi trú ẩn trước. Sau khi dặn dò bố mẹ xong, chúng tôi cũng đến siêu thị. Chúng tôi đi thẳng đến khu gạo, dầu và các thực phẩm đóng gói chân không. Cứ mang được bao nhiêu thì mang bấy nhiêu. Khi về đến ký túc xá, người giao nước cũng đã đến. Anh ta đang mang từng thùng nước lên phòng hoạt động ở tầng 4.
Lúc 11 giờ 30 phút sáng, Tiết Minh Minh cũng đã quay lại từ chợ vật liệu. Chúng tôi cùng nhau mang nguyên liệu và công cụ vào ký túc xá. Các cậu mua những thứ này làm gì vậy? Cô bảo vệ ký túc xá ngạc nhiên hỏi. Di ơi, chúng tôi có bài tập mô hình của khoa kiến trúc. Tôi đã tìm một lý do. Di nhìn rồi nói là mô hình được, nhưng không được sử dụng thiết bị điện công suất lớn nhé. Di sẽ thu lại. Chúng tôi đều gật đầu. Cùng lúc đó, chúng tôi giấu chiếc hộp công cụ chứa khoan điện ra sau lưng. Đồ ăn đặt trên mạng cũng liên tục được giao đến. Điều này cũng thu hút sự chú ý của vài bạn học. Họ tụ tập trước cửa nhìn vào. Các bạn không đi ôn thi à? Đang làm gì vậy? Có bạn hỏi tôi. Tôi nhìn họ, mỗi người đều tràn đầy sức sống. Nhớ tới không lâu nữa, họ sẽ bị lây nhiễm thành zombie. Lòng tôi không khỏi xót xa. Vì vậy tôi trả lời mập mờ. Lo lắng có tình huống khẩn cấp gì đó, các bạn cũng mau mua chút đồ tích trữ đi. Lát nữa đừng chạy lung tung. Các bạn thật kỳ lạ. Tự dưng sao lại có tình huống khẩn cấp? Ngày mai còn có thi nữa. Mình không muốn trượt môn. Họ đi rồi, thôi thì. Không ai tin những chuyện này đâu. Chúng ta đi thôi. Trung gia nhìn chúng tôi một cách bất lực. Chúng tôi mặc dù biết sẽ xảy ra chuyện gì, nhưng chúng tôi không có khả năng thay đổi tất cả những điều đó. 1 giờ rưỡi, còn 1 tiếng nữa là đến giờ khởi hành. Chúng tôi đi đến cửa hàng mẹ và bé và hiệu thuốc. Dù không biết liệu sinh linh bé nhỏ kia có may mắn được sinh ra hay không, nhưng chúng tôi phải chuẩn bị thật tốt. 2 giờ 40 phút, chúng tôi ngồi xe trở về dưới ký túc xá. Hầu hết bạn học đã đi thi. Ký túc xá rất yên tĩnh. Chúng tôi mang theo bao nhiêu là đồ lên cầu thang. Đột nhiên tay tôi nhẹ đi. Nhìn lại, là một cô gái đi qua. Bẻ bánh xe, cảm ơn. Tôi có thể tự cầm. Tôi cảnh giác từ chối theo bản năng. Cô gái cười tươi. Không sao, chỉ là giúp một tay thôi mà. Cạnh cô ấy còn có một cô gái tóc ngắn, đang giúp Trung gia nâng hộp sữa bột. Các cậu sao vẫn uống sữa bột yến chứ? Loại này không phù hợp với chúng ta. Có thể mua sữa bột dành riêng cho sinh viên. Cô gái tóc ngắn cười nói. Được rồi, lần sau chúng tôi sẽ đổi. Tôi đáp một câu. Họ giúp chúng tôi mang đồ đến cửa cầu thang, rồi lên lầu. Tôi nhìn thấy họ lên tầng 6. Đó là ký túc xá của khoa cảnh quan. Chúng tôi sắp xếp đồ đạc xong, đóng cửa phòng hoạt động lại, lặng lẽ trở lại phòng ngủ. Ở tuổi 20, chúng tôi chờ đợi ngày tận thế đến. 3 giờ, mây trên trời tụ lại che khuất ánh mặt trời. Một tiếng thét đau đớn cắt ngang bầu trời khuôn viên trường. Những người chứng kiến đã vô tình nuôi dưỡng những kẻ xung quanh. Và những người bị cắn rất nhanh cũng sẽ biến đổi, trở thành xác sống. Tôi từ mộng hàm ôm chặt bụng mình, cuộn mình trên giường. Chúng tôi thì gọi điện thoại cho gia đình, nhắc nhở cha mẹ phải trốn kỹ, đừng có chạy lung tung. Rồi tôi mở hộp công cụ, lấy ra chiếc khoan điện, cắm điện. Tiết Minh Minh và Trung gia cũng đồng lòng cầm lấy tấm ván gỗ. Chúng tôi phối hợp cùng nhau bắt đầu đóng cửa sổ. Chỉ vừa đóng xong cửa sổ một nửa, một bàn tay đầy máu đột ngột xuất hiện trên cửa sổ. Là bạn học từ phòng bên cạnh. Cô ta bị cắn. Cô ta điên cuồng đập cửa chúng tôi. Mở cửa cho tôi, mở cửa cho tôi. Xin các bạn, hãy mở cửa. Gọi điện cho ba mẹ tôi đi. Tôi nói với cô ta. Giọng của Lưu Ảnh dần nhỏ lại. Qua khe cửa, tôi thấy cô ta khó khăn lắm mới lấy ra được điện thoại. Bấm gọi một số điện thoại, bên kia rất nhanh đã bắt máy. Ảnh, con nhanh chóng trốn đi. Có chuyện xảy ra bên ngoài. Tiếng nói lo lắng từ đầu dây bên kia. Mẹ, Lưu Ảnh yếu ớt gọi một tiếng. Chiếc điện thoại trên tay rơi xuống đất. Đôi mắt cô ta đã trở nên xám trắng, không còn ánh sáng sống của con người. Ảnh, Lưu Ảnh, mẹ cậu ấy vẫn gọi từ bên kia. Nhưng Lưu Ảnh không còn nghe thấy nữa. Chúng tôi không kịp đau buồn cho cô ta, chỉ có thể tiếp tục nhanh chóng gia cố phòng thủ. Chúng tôi lại liên lạc với cha mẹ lần nữa. May mắn là họ vẫn còn sống. Mẹ tôi khóc nức nở, sợ rằng chúng tôi mẹ con sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa. Cha tôi thì bình tĩnh hơn rất nhiều. Ông từng là lính. Trong điện thoại, ông hướng dẫn tôi cách gia cố nhà cửa, cách trốn tránh Mộng Hàn. Con thử liên lạc với Trình Yến đi.
Tôi nhắc nhở Từ Mộng Hàm. Từ Mộng Hàm là cô nhi. Cô ấy được gia đình Trình Yến hỗ trợ cuộc sống và học hành. Hai người đã lớn lên cùng nhau. Ở kiếp trước, chúng tôi đều liên lạc được với gia đình. Chỉ có cô ta và Trình Yến là chưa liên lạc được. Từ Mộng Hàm lấy lại tinh thần rồi gọi cho Trình Yến. Lần này bên kia đã bắt máy. Trình Yến, em có thai rồi. Anh chờ em về rồi kết hôn, nhưng anh ấy ở bên kia đại dương. Trở về đâu phải dễ dàng, anh đừng về. Ở lại đó vẫn tốt hơn, chờ sau này ổn định rồi hẵng về. Từ Mộng Hàm nhắc nhở. Mặc dù chúng tôi cũng không biết khi nào sẽ kết thúc. Sau cuộc gọi, chúng tôi tiếp tục hành động, tận dụng lúc tiếng ồn bên ngoài làm che khuất. Chúng tôi bắt đầu đập tường. Nửa giờ sau, chúng tôi đã đập ra một lỗ đủ cho người đi qua, rồi dùng ván gỗ đóng chặt cửa phòng hoạt động. 7 giờ tối, khuôn viên trường dần dần trở nên yên tĩnh. Phần lớn mọi người đã bị lây nhiễm, lang thang vô thức. Chúng tôi không bật đèn, kéo rèm lại và yên tĩnh sắp xếp đồ đạc. Bây giờ phòng ngủ của chúng tôi đầy ắp đồ. Những đồ dùng cần thiết chúng tôi để gần bên, còn những đồ khác đều nhẹ nhàng đưa vào phòng hoạt động. Khi đi ngủ vào ban đêm, ngoại trừ Từ Mộng Hàm, ba chúng tôi thay nhau trực. Mỗi người chúng tôi đều có một cây búa và dao ở bên, sẵn sàng ứng phó với tình huống bất ngờ. Sáng hôm sau tỉnh dậy, trong không khí đã có mùi hôi thối. Bây giờ là mùa hè, xác chết sẽ phân hủy nhanh chóng. Có người đang nôn mửa, nhưng bốn chúng tôi đã quen với mùi này. Mùi này sẽ tiếp tục cho đến khi mùa đông đến. Chúng tôi tiếp tục liên lạc với gia đình. May mắn là gia đình chúng tôi đều còn sống. Chúng tôi động viên nhau phải sống thật tốt. Sau khi ăn sáng đơn giản, chúng tôi bắt đầu tắm rửa và làm vệ sinh. Sau đó, chúng tôi đổ đầy tất cả các bể, chậu và các dụng cụ chứa khác. Lúc này trong nhóm lớp có tin nhắn. Giáo viên chủ nhiệm đang thống kê những người còn sống. Chỉ có 4 người trong nhóm lên tiếng, và đều là nam. Còn chúng tôi thì giữ im lặng. Trong thảm họa này, lớp chúng tôi, khoa kiến trúc có 42 người, chỉ còn lại 8 người. Có người trong nhóm thắp một cây nến. 3 bạn còn lại cũng thắp theo. Giáo viên chủ nhiệm gửi tin nhắn trong nhóm nhắc nhở. Đóng kín cửa sổ, giữ im lặng, đổ đầy nước và sạc đầy pin. Nhưng chúng tôi biết, việc cứu hộ sẽ rất khó khăn. Ít nhất trong nửa năm tới sẽ khó có ngày tận thế. Ngày thứ 3, mất điện và mất nước. Chúng tôi vừa mở mắt đã gọi điện cho gia đình. Nhưng lần này tôi không thể liên lạc được với cha mẹ. Có thể là do không có tín hiệu bên đó. Cũng có thể tôi không dám nghĩ tiếp. Cầu mong đó là lý do trước. Cũng giống như tôi, Từ Mộng Hàm cũng không liên lạc được. Cô ấy và Trình Yến đã mất liên lạc từ tối qua. Chúng tôi không nói thêm gì, chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất, nhưng vẫn giữ hy vọng để tiếp tục sống. Chúng tôi tắt hết máy tính và bộ sạc. Hy vọng điện sẽ đủ dùng đến 9 tháng nữa, để đến lúc đó chúng tôi có thể xem video, giúp Từ Mộng Hàm sinh con. Ngoài cửa vang lên tiếng gõ cửa của Sambi. Tôi nhìn qua khe cửa. Hành lang có 10 mấy bạn học ngày xưa đang đứng. Họ đang lang thang với thân thể rách nát. Có ai còn sống không? Có ai còn sống không? Bạn học các phòng 401, 402, 403, 405 gọi lớn. Giọng nói có chút hoảng loạn, nghe giống như tinh thần đang sụp đổ. Sau khi nghe thấy tiếng, tất cả đều kéo đến đó. Lúc này sự im lặng là cách bảo vệ hiệu quả nhất. Nhưng tôi cũng hiểu cảm giác của họ. Phòng của họ chắc chỉ còn mỗi họ. Rất nhanh sau đó, giọng nói của họ im bặt. Chắc là họ cũng nhận ra rằng kêu gọi sẽ chỉ thu hút Sambi. Đến ngày thứ 4, mất tín hiệu hoàn toàn. Vào gần trưa, chúng tôi bất ngờ nghe thấy tiếng xe hơi. Chúng tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy một chiếc xe tải nhỏ dừng dưới lầu. Một đôi bố con, cường tráng và một phụ nữ trung niên. Lên thùng xe, hét lớn, chân chân, em ở đâu? Em ở đâu? Cái tiếng hét lập tức thu hút lũ Sambi xung quanh. Nhưng vì độ cao của thùng xe, Sambi không thể làm hại được bố mẹ họ. Cô gái phòng 405 mở cửa sổ,
nước mắt tuôn rơi. Hóa ra là gia đình cô ấy đến cứu. Bố con họ kéo chân ra, chân. Nhảy xuống đi, chúng tôi sẽ đỡ em. Cô gái không ngần ngại, nhảy xuống. Bố và anh trai cô ấy vững vàng đỡ lấy. Sau đó cả gia đình ôm chặt nhau. Chúng tôi nhìn thấy mà ghen tị. Giờ mà có gia đình bên cạnh, chắc chắn sẽ cảm thấy an toàn hơn rất nhiều. Chúng tôi cũng nghĩ đến cha mẹ. Dù có chết, nếu chết cùng nhau, đó cũng là một niềm hạnh phúc. Chú ơi, cứu con với. Mang con đi cùng đi. Những người trong các ký túc xá khác cũng bắt đầu cầu cứu. Người đàn ông nhìn họ với vẻ khó xử. Lúc này zombie đã quá nhiều. Nếu không đi ngay thì sẽ không thể đi được nữa. Chiếc xe đã biến mất khỏi tầm mắt chúng tôi. Vì tiếng động này, rất nhiều zombie đã tụ tập lại. Vào buổi chiều, khắp thành phố vang lên tiếng súng. Đội cứu hộ đã đến. Mọi người lại một lần nữa nhen nhóm hy vọng. Máy bay chiến đấu trên trời không ngừng vòng quanh. Đạn bay vèo vèo. Một loạt zombie ngã xuống. Nhưng chẳng bao lâu sau, chúng lại đứng dậy. Dần dần, tiếng súng nhỏ lại. Máy bay chiến đấu cũng rời đi. Vũ khí nóng nếu không thể bắn trúng đầu zombie, cũng chỉ là lãng phí đạn dược. Nhiều người lại bắt đầu khóc. Nếu ngay cả đội cứu hộ cũng không thể làm gì, vậy thì người bình thường sẽ làm sao?